Máy bay chở 47 người mất đà lao xuống biển. Một máy bay chở 47 người trượt khỏi đường băng và lao xuống biển ở quốc đảo Micronesia trên Thái Bình Dương. Tuy nhiên, những người trên khoang đã được cứu trợ kịp thời. May mga Filipino dyan, no? May mga Filipino. See? Buti may mga naka-standby na mga bangka dyan. Theo Sputnik, máy bay gặp nạn là chiếc Boeing 737-800 của hãng hàng không Air Niugini, Papua New Guinea khi nó hạ cánh xuống đường băng ở sân bay quốc tế Chuuk của Micronesia hôm 28 tháng 9. Lực lượng cứu hộ địa phương đã ngay lập tức hỗ trợ đến đưa 36 hành khách và 11 thành viên phi hành đoàn ra khỏi máy bay an toàn, trong khi chiếc máy bay bị đắm. Hình ảnh được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy chiếc máy bay đã ngập một phần, trong khi lực lượng cứu hộ dùng tàu xuồng để nhanh chóng đưa hành khách và phi hành đoàn ra ngoài. John Mary, một nhân viên khách sạn nơi xảy ra tai nạn, cho biết chiếc máy bay lao xuống biển chỉ khoảng 5 phút sau. Lực lượng cứu hộ đã có mặt tại hiện trường. Họ là người dân trong vùng, bởi ở đó rất nhiều tàu thuyền neo đậu. Theo thông tin từ ban đầu, chiếc máy bay đã lao quá đà khi chạy trên đường băng nổi tiếng ở Micronesia. Có 4 công dân Việt Nam trong vụ máy bay lao xuống biển tại Micronesia. Theo tin từ Bộ Ngoại giao Việt Nam, trong 47 hành khách đi trên máy bay Air Niugini vừa bị tai nạn, có 4 hành khách Việt Nam may mắn. Toàn bộ hành khách trên máy bay đều sống sót. Cơ quan chức năng đang làm thủ tục cần thiết để sớm đưa công dân Việt Nam về nước. Bộ Ngoại giao cho biết, theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia, có 4 công dân Việt Nam là hành khách trong vụ máy bay của hãng hàng không Papua New Guinea, Air Niugini, trượt khỏi đường băng khi đang hạ cánh tại Micronesia ngày 28 tháng 9. Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia, Philippines và các cơ quan chức năng trong và ngoài nước hỗ trợ hoàn thành các thủ tục cần thiết để sớm đưa 4 công dân Việt Nam về nước. Lực lượng cứu trợ nhanh chóng đưa mọi người ra khỏi vùng trước khi máy bay bị đắm. Hiện các hành khách Air Niugini còn cung cấp chỗ ở, ăn uống trong thời gian cư trú tại Micronesia. Trước đó, chiếc Boeing 737-800 chở theo 47 hành khách phi hành đoàn cùng hãng hàng không Air Niugini gặp tai nạn khi đang hạ cánh xuống đần sân bay quốc tế Poni trên đảo Chuuk, liên bang Micronesia vào sáng ngày 28 tháng 9. Air Niugini ra tuyên bố ngắn gọn: toàn bộ hành khách và phi hành đoàn được cứu sống. Hãng đang nỗ lực để đảm bảo an toàn, đáp ứng yêu cầu hành khách. Máy bay gặp nạn Boeing 737-800 chở theo 36 hành khách và 11 thành viên phi hành đoàn, bay từ thủ đô Purbay của Papua New Guinea đến Micronesia, liên bang Micronesia nằm phía bắc Úc và phía đông Philippines. Theo đó, trên tờ pháp luật có bài viết:
Máy bay lao thẳng xuống biển, toàn bộ hành khách được cứu sống. Một chiếc máy bay của hãng hàng không Papua New Guinea chạy quá đường băng lao xuống biển khi hạ cánh của một sân bay quốc tế liên bang Micronesia. Hôm 28 tháng 9, chiếc máy bay Boeing 737-800 của hãng không Air Niugini thuộc Papua New Guinea chở theo 47 hành khách chạy quá đường băng khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Ponen trên đảo Chuuk thuộc nhà nước liên bang Micronesia và lao thẳng xuống biển, theo Reuters đưa tin. Chiếc máy bay lao thẳng xuống biển trên hình ảnh. Vụ việc xảy ra bất ngờ nhưng cả 36 hành khách và 11 thành viên phi hành đoàn đều không gặp vấn đề gì. Người dân địa phương đã nhanh chóng đưa các thuyền nhỏ ra khu vực máy bay để cứu người. Riêng chiếc máy bay bị ngập hoàn toàn. Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân gây vụ tai nạn. Một cuộc điều tra đang được thực hiện. May mga Filipino dyan, no? May mga Filipino. See? Buti may mga naka-standby na mga bangka dyan. Oh, para di ko ya titarawaso. Yue Kristo pa yung panam na nasa parin. Oh, Transko, ano wara rin this? Nari kulak. Fakuri ke abi ke na usi chugo potubur. E poate ora pe ki kita ya seperin, po ve yeta piracha go. E veres ko sepem. Po yeta goro neset. Kara osisen. Aga ope fakun no one security watch ke sin. Nora sepen. Po clear kara tayak. Sokopat me te po. Fakul ve. E kira mo itayara ar potogori soti wara che kasoro. Ei. Ah, purunga